cho các bạn. Thì hôm nay mình có một cái topic muốn chia sẻ với các bạn, đó là cơ hội nghề nghiệp ở bên Úc. Khi mà mình qua đây với dạng du học sinh thì mình gặp rất là nhiều khó khăn trong việc kiếm việc làm. Mình đã từng làm phục vụ, mình đã từng làm rửa chén ở nhà hàng, tiệm bánh mì, mình đã từng làm farm. Nói chung là mình đã làm mọi thứ chỉ để kiếm tiền, đóng tiền học phí. Nhưng mà cho đến khi cái anh kia anh nói với mình là sao em không làm về chăm sóc sức khỏe đi, thì mình mới phát hiện ra cái đó là cái gì, kiếm được bao nhiêu tiền. Sau đó rồi mình mới thấy là thật sự ra bạn chỉ cần học một cái gọi là Certificate 3 Individual Support trong vòng khoảng chừng 5 đến 6 tháng. Mỗi tuần thì bạn chỉ học có một buổi thôi, và sau đó thì bạn thực tập chừng 3 tuần thì bạn có khả năng đi ra xin việc. Cái công việc này được gọi là Personal Care Worker hay là Carer, có nghĩa là công việc chính là chăm sóc sức khỏe người già. Thì các bạn này đa số làm ở trong những cái viện dưỡng lão, họ chăm sóc về những cái nhu cầu sinh hoạt hàng ngày của cái người già, như là aged care facility. Chăm sóc sức khỏe là người già là như thế nào thì đa số là tắm rửa, nếu mà cần thì đút ăn, thay quần áo, hỗ trợ họ di chuyển đi lại. Thì đó là cái công việc chính của những cái bạn mà làm về chăm sóc sức khỏe này. Nếu mà bạn có câu hỏi là sao mình biết là mình có phù hợp hay không, rồi làm sao mà mình apply được, thì thật sự ra cái yêu cầu chính của bạn là bạn có khả năng giao tiếp. Thì thật sự ra cũng không có gọi là lưu loát đâu, nhưng mà bạn phải nói rõ để mà cái người đó, ví dụ như là người già, người ta khó nghe rồi, nhưng người ta phải hiểu được bạn, hoặc là bạn phải nói chậm thì người ta mới hiểu được bạn, chứ không có cần phải gọi là nói rất là rõ hay gì đó, thì không có cần thiết. Và cái điểm thứ hai đó là mình có sợi dơ hay không. Thì bạn biết ra tắm rửa chăm sóc cho người già thì đương nhiên là bạn phải gọi là rửa từ trên rửa xuống rồi, là bạn hiểu rồi đó. Nếu mà bạn sợ dơ thì nó rất là khó. Người già ta vẫn phải mặc tã, bạn phải thay tã, rồi bạn phải lau, bạn phải rửa. Nếu mà bạn sợ dơ là công việc này không có hợp cho bạn. Với cái là bạn có gọi là có điềm tĩnh hay không. Ví dụ như là nếu mà bạn là người rất là nóng tính, và nếu mà có chuyện gì mà gây cho bạn gọi là bực mình, rồi bạn nhảy chầm chầm lên, hoặc là bạn thô lỗ, hay là bạn thấy là bạn kiểm soát không được, thì cái công việc này không có phải là công việc cho bạn. Bởi vì với người già thì một cái độ tuổi nào đó họ bị dementia. Một phần của dementia như Việt Nam mình nó hay gọi là mất trí nhớ đó, phim Hồng Kông, phim Hàn Quốc vậy đó. Nhưng mà nó sẽ có một dạng nữa là như Việt Nam mình hay gọi là cái ông đã bị lẫn rồi, làm gì mà ổng bị gì mà khùng dữ vậy, sao lấy cái áo bận vô làm cái quần mà sao mang cái dép bên trái lên cái bên phải. Thì đó là những dạng của dementia. Thì khi mà bạn phải hỗ trợ cho họ về những cái hoạt động hàng ngày thì họ sẽ bắt đầu là chửi bới, hoặc là bằng hành động, nghĩa là họ xô bạn, họ đẩy bạn, họ cào bạn, cấu bạn, hay là họ phun nước miếng, họ sẽ làm tất cả mọi thứ. Nhưng mà nếu mà bạn chịu được thì cái công việc này công việc dành cho bạn. Thì mức lương chỉ là một mức lương tối thiểu thôi. Nếu mà bạn là một bạn du học sinh cần có công việc để mà làm ngoài giờ so với những cái giờ mà bạn đi học, thì đây cũng là một cái công việc, cái nghề nghiệp mà bạn có thể xem xét. Thì mình sẽ nói thiên hơn về Nam Úc, bởi vì mình thấy là về Nam Úc thì họ sẽ cần cái số lượng nhân viên trong cái lĩnh vực chăm sóc sức khỏe người già. Là có hai cách để mà bạn có thể tìm được việc. Cái thứ nhất á, là khi mà trong cái thời gian bạn thực tập, thì thực tập đến 3 tuần lận bạn. Nếu mà bạn cố gắng trong cái thời gian bạn thực tập, cố gắng là sao, có nghĩa là bạn thực tập, người ta sẽ bắt đầu người ta tắm rửa người già, người ta sẽ làm tất cả mọi thứ để cho bạn xem. Thì sau cái khoảng thời gian xem đó thì bạn nên nói cho họ, ví dụ như là bây giờ mày có thể cho tao làm được không. Thì cái bạn đó sẽ quan sát xem bạn làm như thế nào, và nếu mà bạn là một cái người rất là chủ động và bạn làm tốt trong công việc đó, thì sau cái thời gian 3 tuần đó bạn có thể đi lên gặp trực tiếp với care manager. Bạn nói thẳng với họ là không biết bên mình có tuyển hay không, mình đang tìm việc. Thì nếu mà cái bạn mà làm buddy với bạn á, trong cái thời gian bạn thực tập đưa ra những nhận xét tốt về bạn, thì cái khả năng mà bạn được nhận vô rất là cao, gọi là cực kỳ cao luôn. Bởi vì 3 tuần đó là bạn đã bắt đầu bạn hiểu, bạn biết được là người đó tên gì, có bao nhiêu người trong cái khu đó, và những cái behavior của người đó như thế nào. Thì cái đó là một cách. Cái thứ hai là bạn đi apply agency. Bạn phải có một cái resume ngắn thôi, mình không có cần phải resume dài. Nếu mà bạn ở Việt Nam mình đã có những công việc văn phòng gì đó mà nó dài lê thê lết tết, thì mình lọc ngắn cái resume của bạn. Cái duy nhất là bạn sẽ phải thể hiện trên cái CV, cái resume của mình là mình có khả năng như thế nào, mình rảnh rang vào giờ nào, và mình có phương tiện di chuyển hay không.
Nếu mà mình không có phương tiện di chuyển thì mình thấy là cái location đó có hợp cho phương tiện công cộng hay không. Thì đa số là mình thấy là mình apply thì họ sẽ gọi, đa số là họ sẽ có 5-10 phút là trao đổi với bạn qua điện thoại để hỏi coi là xem bạn có kinh nghiệm hay không, hay là để xem coi bạn tiếng Anh của bạn như thế nào. Nếu mà bạn đã apply rồi thì còn câu hỏi tiếp theo nữa là những cái yêu cầu gì khi mà bạn apply cho cái công việc. Thứ nhất á, là bạn phải có cái Certificate 3 Individual Support, và một cái điểm nữa là Police Check, có nghĩa là giống như Việt Nam mình là lý lịch tư pháp á, để xem coi bạn có tiền án tiền sự hay không, bạn có phù hợp để mà làm việc chung với những người cao tuổi hay không. Và có những viện dưỡng lão thì họ sẽ yêu cầu bạn phải có DHS screening. Có những chỗ nó sẽ yêu cầu bạn là bạn phải có NDIS, có nghĩa là DHS Disability. Thì rất là đơn giản, họ sẽ hỗ trợ bạn apply. Bạn chỉ cần biết là có những cái gọi là screening, những cái yêu cầu là như thế này. Và còn một cái yêu cầu nữa là về chích ngừa, thì đa số sẽ yêu cầu bạn là sẽ có chích ngừa hàng năm, mà không phải là viện dưỡng lão đâu. Trong lĩnh vực healthcare nói chung là mình sẽ phải có chích ngừa hàng năm. Flu vaccination là chích ngừa cảm cúm, và phải fully vaccinated. COVID vaccination, đó là những yêu cầu là về học vấn hay là những yêu cầu chung chung trong cái việc mà bạn đi làm. Thì mình hy vọng là sẽ đưa ra cho bạn một cái ý kiến, một cái ý tưởng nào đó để coi mình có phù hợp hay không. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Hy vọng là cái chia sẻ của mình nó sẽ hữu ích cho bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau nha. Bye.